API và webhook, chắc hẳn mọi người đã nghe hai cái tên này rất nhiều rồi đúng không? Chúng thường được nhắc đến cùng nhau, thậm chí là trong cùng một dòng tài liệu, khiến không ít người nghĩ rằng chúng gần như là một. Nhưng mà thực tế, chúng hoạt động theo hai cách hoàn toàn khác nhau đấy. Và việc hiểu rõ sự khác biệt này chính là chìa khóa để xây dựng các hệ thống hiệu quả hơn. Vậy, rốt cuộc thì chúng khác nhau chỗ nào? Khoan đã, đừng vội nghĩ đến những định nghĩa khô khan phức tạp nhé. Thay vào đó, chúng ta sẽ làm sáng tỏ điều này bằng một câu chuyện cực kỳ đơn giản. Thử tưởng tượng thế này nhé, mình đang rất muốn mua một chiếc iPhone mới, nhưng mà chỉ mua khi có được mức giá hời nhất thôi. Chính cái câu chuyện đi săn sale này sẽ là cách hoàn hảo để chúng ta hiểu được sự khác biệt giữa hai công nghệ này. Đầu tiên, hãy nói về API. Với cái cách này ấy, thì vai chính là thuộc về chúng ta. Chính chúng ta phải là người đi hỏi. Về cơ bản thì API hoạt động theo kiểu có hỏi thì có đáp. Nó y hệt như việc mình gọi điện đến cửa hàng vậy. Mình phải chủ động nhấc máy lên, bấm số và đặt câu hỏi. Nếu mình không chủ động hỏi thì sẽ chẳng bao giờ biết được câu trả lời. Ok, quay lại câu chuyện iPhone nhé. Điều này có nghĩa là gì? Có nghĩa là mình muốn biết giá, đúng không? Mình phải tự mở trình duyệt vào trang web và có khi là nhấn F5 liên tục. Sau đó hệ thống mới phản hồi lại với mức giá hiện tại. Đây chính xác là mô hình kéo, tức là mình phải chủ động kéo thông tin về phía mình. Và đây vấn đề bắt đầu nảy sinh này. Để săn được cái giá hơi đó, mình phải làm gì? Cứ vài phút lại lặp lại, mở web, check giá, đóng lại. Cực kỳ tốn công sức và thật sự là không hiệu quả tí nào đúng không? Bây giờ, hãy thử nhân vấn đề này lên 1 triệu lần xem. Tưởng tượng 1 triệu người cùng làm cái việc y hệt như vậy. Liên tục F5 trang web chỉ để kiểm tra giá. Kết quả là gì? Một cơn bão traffic ảo khổng lồ, làm tê liệt máy chủ của cửa hàng và lãng phí tài nguyên cực lớn cho những yêu cầu mà 99% trong số đó chẳng có gì mới cả. Chắc chắn là phải có cách nào đó tốt hơn chứ, đúng không? Và vâng, đó chính là webhook. Trái ngược hoàn toàn với API. Với webhook, mình không cần phải hỏi nữa, chỉ cần ngồi yên thôi, thông tin sẽ tự tìm đến mình. Webhook thì lại hoạt động theo một kiểu hoàn toàn khác. Thay vì mình phải đi hỏi, thì hệ thống sẽ chủ động liên lạc với mình. Nó giống hệt như việc mình để lại số điện thoại cho cửa hàng và dặn, này, khi nào iPhone giảm giá thì gọi cho tôi ngay nhé. Nào, quay lại với màn săn iPhone nhé. Với webhook, mình chỉ cần vào trang web đúng một lần duy nhất và đăng ký, hãy báo cho tôi khi giá xuống dưới 20 triệu. Thế là xong. Khi điều đó xảy ra, dù là nửa đêm hay sáng sớm, hệ thống sẽ tự động đẩy một thông báo thẳng tới điện thoại của mình luôn. Đây là một sự thay đổi về mặt bản chất luôn. Thay vì mình phải vất vả đi săn tin, thì giờ đây thông tin tự tìm đến mình, mà lại còn đúng ngay cái thời điểm nó quan trọng nhất nữa chứ. Đó là một trải nghiệm thông minh và hiệu quả hơn hẳn. Rồi, bây giờ chúng ta hãy đặt hai anh bạn này lên bảng cân để so sánh trực tiếp, xem sự khác biệt cốt lõi nó nằm ở đâu nhé. Nếu phải tóm gọn lại trong đúng một câu thôi, thì nó là thế này. API là khi mình gọi cho hệ thống, còn webhook là khi hệ thống gọi cho mình. Ai là người nhấc máy trước, đó chính là điểm khác biệt mấu chốt. Cái bảng này sẽ làm mọi thứ rõ ràng hơn rất nhiều này. Hãy nhìn vào những điểm chính nhé. Bên khởi tạo, với API là client, là chúng ta, còn với webhook là server. Chính điều này dẫn đến mô hình dữ liệu khác nhau. Một bên là kéo, một bên là đẩy. Và điều quan trọng nữa là tác nhân kích hoạt. API cần một yêu cầu trực tiếp, trong khi webhook chỉ cần một sự kiện nào đó xảy ra thôi. Điều này cũng giải thích tại sao luồng dữ liệu của webhook thường là một chiều. Nó chỉ đơn giản là một cái thông báo, chứ không phải một cuộc hội thoại. Vậy thì tại sao tất cả những điều này lại quan trọng đến thế? Bởi vì cái sự khác biệt này chính là nền tảng cho một lối kiến trúc phần mềm hiện đại và hiệu quả hơn rất rất nhiều. Webhook thực ra chỉ là một ví dụ điển hình của một triết lý lớn hơn, đó là kiến trúc hướng sự kiện. Đây là một cách thiết kế hệ thống cực kỳ hiện đại. Thay vì các thành phần trong hệ thống cứ liên tục làm phiền nhau bằng câu hỏi có gì mới không, thì chúng chỉ đơn giản là lắng nghe các sự kiện và sẽ hành động khi cần thiết. Lợi ích của cách tiếp cận này thì cực kỳ lớn. Nó giúp cho các máy chủ dễ thở hơn, loại bỏ hoàn toàn những lượt truy cập không cần thiết. Nhưng điều quan trọng nhất đối với người dùng cuối chúng ta là gì? Đó là một trải nghiệm nhanh hơn, mượt mà hơn và chúng ta nhận được thông tin ngay lập tức khi nó thực sự có ý nghĩa. Được rồi, vậy nếu chỉ có thể nhớ một điều duy nhất từ toàn bộ phần trình bày này thì đó sẽ là gì? Đây là thứ duy nhất cần phải nhớ này. API là kéo, pull, mình phải chủ động kéo thông tin về. Còn webhook là đẩy, push, thông tin được tự động đẩy đến cho mình. Cứ nhớ kéo và đẩy là được. Hai từ này định nghĩa tất cả. Vậy thì lần tới, khi mà có một cái thông báo giao hàng hay một email giảm giá hay bất kỳ một tin nhắn cập nhật nào hiện lên trên điện thoại của mình ấy, hãy thử dừng lại 1 giây và tự hỏi xem. Có phải một webhook vừa hoạt động không nhỉ? Rất có thể câu trả lời là có đấy. Và đó chính là cơ chế đang âm thầm giúp cho thế giới số của chúng ta vận hành một cách hiệu quả hơn mỗi ngày.